Đây nè, có cái đồng hồ nè cả nhà, lên dây nè, đặt cứng luôn cả nhà. Đó. Nó đòi 75 đồng mà trả được 50 cả nhà. Đó. Trả được 50, đồng hồ đẹp lắm cả nhà. Đó. Đó. Đây cả nhà, quá trời đồ nè, thời gian hạ cám luôn cả nhà. Đây có cái máy cassette đọc không? Đó, vừa hai băng nè, vừa cái đầu đĩa nhựa luôn nè. Vừa hai học vừa đầu đĩa nhựa luôn. Ở đây là máy in, đây máy móc nó liền đầy hết nha. Rồi đồ nghệ ở đây nữa cũng vậy nữa nha. Đó, đồ nghệ liền đầy. Đó, mấy đồ chơi nách lùng dụng như thế nha. Dĩa nhựa nè cả nhà, dĩa nhựa, rồi băng đĩa cũ nhóc hết rồi nè. Ồ, đây có cái dây bèo lính. How much? Okay. Thank you, thank you. Đây có cái dây bèo lính mới tinh này cả nhà, 2 đồng cả nhà, USA đàng hoàng nha, này US này là bèo US đàng hoàng nè, mới tinh, hàng bạc, chốt luôn nghe nha. Đây là máy tính cả nhà, cái này power quá dữ luôn cả nhà. Tháo hết trơn. Cái này cái keyboard, mấy cây quạt nha, mấy cái quạt vi tính. Cái này mấy cái quạt của computer thôi nha. Quạt này quạt đời cũ. Mấy này quạt giải nhiệt không? Cái này là cái đồ giải nhiệt con CPU nè cả nhà. Đồ này dán nó giải nhiệt cho con CPU. Cái này computer nha, computer cũ. Rồi đây có cái mạng này cả nhà. Này đồ xưa nè nha. Vâng, ok, thank you. Đây cái này chanh thiêu nè cả nhà, chanh thiêu đời cũ, nó thiêu con dơi nè cả nhà. Cái này là cỡ khoảng 70-80 năm trở lên cả nhà. Chanh này thiêu con dơi đẹp lắm nè, làm con dơi rất là đẹp, con cốc nữa nè cả nhà. Mấy cái đồ mà gọi là tài lộc không cả nhà, ngũ phúc nè, lộc nè, cốc nè, dơi nè, phước lộc rồi, đủ hết cả nhà. Đây chanh cổ nè cả nhà. Cái chanh cổ, ánh cổ ở đây nó chưa. Đây nữ trang, nó ốc sòi ở đây nữa nha. Nữ trang không dưới đây. Nữ trang không nữa nha. Này đồ nướng, đồ nướng nha. Rồi vàng hạ cám nằm đây cả nhà. Rồi đồ nghề, đồ nhóc ở đây.
Thank you boss, thank you. Quá trời đồ nha. Nhỏ rồi hả? Đồ tào lao không. Cái này đẹp nè. Này máy cassette này. Vừa có băng cassette, vừa có 8 luôn, có máy nhựa nữa cả nhà. Thay chuyện lên đây. Không có gì hết trong này. Cái thằng đó thì sáng có đồ đẹp. Cái thằng Mỹ nó mua 2 thùng. Ồ đã gì? Đồ China không à? Nó có mix tùm lum nhưng mà đồ cũ. Đồ cũ thì thằng đó đồ cũ mà. Không, nhưng mà thằng đó nó bán rẻ. Ừ, đúng rồi, Nó bán rẻ. Thằng đó nó bán dễ thương. Mỹ đó nó mua nó nhét vô thùng mình nó không biết nó là gì. Ồ. Nhưng mà sáng em mua được mấy cái. Ai thích là động vật thì qua Mỹ nha. Quá trời đây nè, mới tin không nha. Một núi động vật trên đây nè. Và bên Mỹ đó không ai mua hết nha. Đây nữa nè cả nhà thấy không? Đó, nguyên một set nè, đó, chạm chỗ đồ đầy đủ hết trơn nè. Đây nè nha. Và cái đồ nữ trang rồi đâu. Nguyên một cái set động vật nằm đây nè, nằm đẹp lắm luôn trong thùng, chưa khui luôn. Đủ kiểu hết trơn. Này mấy cái tay game, mấy cái lon hồi xưa nè, vẽ hình hồi xưa này nha. Đây có mấy cái đá lông công này nha, thuốc khôi rồi nè, đá thuốc khôi nguyên cái tảng nữa kìa. Ai làm thợ bạc mua mấy cái này về tạc được, đá thuốc khôi nè. Đây mấy chân đèn cày, cái này nó không phải là bạc nha. Tiền xu và các xu này cũng không phải bạc luôn nha. Đồng hồ cũ. Thank you boss, thank you. Đây là đồ chơi nha. Đồ chơi quá trời cả nha. Quá trời đồ cũ đồ xưa nữa nha. Ồ, đây có cái bình pháp làm nữa nha, như tượng Ý nè. Đây có nhiều đồ nguyên sách tràn nhật nữa. Đây có cái bình pháp làm. How much sir? Hả? One five. How about 10? How about 10? Thank you. Thank you sir. Thank you very much. Thank you. That's okay. That's okay. Yeah, I had a bit. Đây có cái muỗng kia nha. Về dùm cũng trả tiền đó. Đây school. Thank you sir, thank you. Đây đồ cũ đồ xưa không cả nhà nè. Dịch lên dây thèo nè cả nhà, dây thèo quay đây nè, đó, có bánh xe đây nè. Đồ này lâu lắm rồi cả nhà. Nó còn chạy nữa nè. Nó còn nghe thử. Excuse me, sorry, excuse me. Đồ giờ người ta ra chợ lái bù đông lắm cả nhà. Đó, thượng vàng hạ cám luôn cả nhà. Ở bên đây là đồ ghế massage nó cũng đem ra nữa cả nhà. Đó, rồi ba cái hàng rào cây giả cũng đem ra đâu. Tranh ảnh này, tivi gì nó cũng đem ra hết. Còn bên đây nữa quá trời người luôn nha. Quần áo nữ trang, người ta đang lựa nữ trang nha. Rồi tới con công cũng đem ra luôn nha. Tới con công cũng đem ra nữa. Công tôi nhồi bông luôn nha. Đẹp lắm. Công này ta nhồi bông rồi nè. Ta nhồi bông nó đẹp lắm. Cái đuôi này. Quá trời người lựa luôn nha. Nhà nhớ lục nè, không lục là không có nha. Lục mới có đồ cả nha.
Tượng vàng Hà Cám nè. Quá trời đồ. Quá trời luôn. Mấy cái ly trà hồi xưa này nha. Ly trà ống dòm nữa nha, ống dòm bằng da nè, nguyên khối luôn. Nặng lắm đi, bằng da nguyên con. Này là đồ nghề cả nhà. Đồ nghề chúng ta luyện dưới đất nè. Qua cái cửa nè. Tượng vàng Hà Cám tôi cũng để trên đây không cả nha. Này mấy bức tranh này nha. Chở 3 xe rồi. Đây mấy cái phim này nha, phim ảnh. No tem. You don't have tem, my friend? Tem. Stem. No. Cái gỗ mây tre của thầy á. Đồ này đồ copy của England cả nha. Cái men nó không có đẹp. Đồ England men đẹp. Đồ xưa, đồ cũ quá trời. Let's see if they have a ginger turtle. Cây đây đồ cũ nữa nha. Đó, anh ta luyện thùng vậy nè. Đó, anh ta cũng đang lựa nữa nha. Đó. Đây còn cái ống dòm nữa nha. Ống dòm nha, heo dòm. Đồ nghề đồ nhóc dưới đây để nha. Đồ lính đồ nghề đồ nhóc hết đó nha. Giờ được mấy món rồi nha. Giờ được mấy món nè, nữ vũ công ba lê nè nha. Cái này là mặt bằng bạc nè nha. Đó, chữ Tàu nè. Đó, để 925 nè nha. Đó, bạc nè. Cái đồng hồ lắc kê nè cả nha. 2 kim là đeo dây cổ nè, tròn nè, tự động nha. Đó. Đang chạy nè cả nhà. Đó. Tự động lên dây vậy nè. Đây là nữ thiên thần nè cả nhà. Đây con cọp. Hết đống này 10 đồng cả nhà. Có cái đồng hồ lắc kê đẹp lắm nha. Đó. Đeo cổ nè. Thấu đít luôn nè. Đó, rất là đẹp đồ xưa nha cả nhà. Đồ xưa nè, vàng nè, cái vàng ao luôn cả nhà. Xưa. Rồi đây có game nè cả nhà. Đóng game như đây nè nha. Game đây Titan Free nha. Còn này là DVD. Đây là máy quay phim cả nha. Máy quay phim đây. Ở bên đây đồ lính không cả nhà. Đó. Đồ lính và ảnh kiếm dao rồi tùm lum. Ồ, đây có mấy cái dao lính này. Dao lính lê rồi không nha. Đó, mấy cái lê thôi nha. Đồ lính độc không, mấy cái lê rồi. Đó, mấy cái lê không nha. Rồi, tạp chí sách vở rồi. Nhóc đó. Đây là giày. Giày lính rồi bà chạc rồi. Mấy cái đồ túi đeo nha. Ba lô giày dép luôn nha. Ba lô giày dép rồi đồ lính nhóc trên đây.
Bên đây có đồ cũ nữa cả nhà. Đồ này đồ Halloween nữa nha, chuẩn bị lễ Halloween. Đây cái ghế xe điện cho mấy người tàn tật nữa nha, 450 đô. Cái bàn thì 30 đồng cái nhà, bàn cũ. Rồi đây là giỏ sách túi đeo rồi nha. Giỏ sách túi đeo ở đây. Giờ người ta đang dọn anh này nha, đang bán quần áo rồi bán cái nữ trang nữa, đồ nghề rồi nha, đủ kiểu đồ nghề hết, cuốc cũ nữa kìa, cuốc hồi xưa nè, đồ chơi hồi xưa nữa. Đây nha, đồ xưa đồ cũ đâu không nha. Người ta cũng đang dọn xe vậy đó kìa. Trời đang chuyển mưa kìa nha, đang chuyển mưa đen thui luôn. Chuyển quá trời đèn. Đây là bán mỹ phẩm kìa nha, xà bông mấy đồ giặt nè, mỹ phẩm xà bông giặt đồ. Này đồ cũ nữa kìa nha. Ba cái hộp gỗ rồi nè, đó, rồi ba cái ly, máy bơm hơi rồi. Đây có cái đồng hồ này là kéo dây xích nha, máy nhỏ nha, máy nhỏ xíu, máy có chút bé, máy nó nhỏ lắm cái đồng hồ này. 78 rồi nha, 78 inch. Còn bên đây nè, tượng này nha, thấy không? Kính thưa các loại tượng luôn. Tượng thì tượng cowboy cưỡi ngựa, tượng thì tượng thiên thần nữa nha. Tượng bằng Atemon, đây tượng nhà bằng môi da đỏ nữa kìa. Rồi đây có hộp quẹt Zippo này, Harley này, Harley Davidson. But I can open. Oh yeah. Oh, Zippo one. How much is? Depends. Huh? Depends. You want the old ones? No. How much is? Oh, that one I want 30. You want 30? 30. The old ones. 30. Oh, 30. Yeah, that one's the new one's $20. Oh. Yeah, 30 and 30. 30. Yes. Yeah, it's very old ones. Cái nha, nó tượng đồng đủ thứ hết cái nha. Đây nè, có cái đồng hồ nè cái nha, lên dây nè, bắt cứng luôn cái nha. Đó. Nó đòi 75 đồng mà trả được 50 cái nha. Đó. Trả được 50 đồng hồ đẹp lắm cái nha. Đó. Đây, nhìn cái máy đó cái nha, gọn ghê luôn, nó có chuông luôn cái nha. Đó, có chuông, có beo đầy đủ, lên dây thêu cái nha. Đó. Đó, lên dây thêu nè. Đó. Lên dây thêu, chất lượng nha cái nha, hàng chất lượng nha. Đó. Ok. Rồi 50 chốt luôn nha, đồ xưa nha, quá xưa luôn nè. Đó. Cái này chậu bông nó làm thành cây đèn nha. Đây có tượng Phật nữa nha. Đây tượng Phật nữa nha. Đây là mấy xe Coca-Cola này nha. Tượng này tượng Atemon. You buy, yeah. For you buy, yeah. Đây tượng đồng cái nha, mấy tượng đồng lần nó bự lắm nè cả nha. Đó, bự không. Đó. Đây cũng vậy đó nha, tượng đồng được không. Quá trời tượng đồng luôn.
Đây là đồng hồ này kìa, nhẫn Mỹ nè. Quá trời đồng hồ nhẫn Mỹ. Đây là bạc nữa nha. Bạc với nhẫn không nha, ngà voi nữa nè. Bạc nhẫn Mỹ, ngà voi rồi nhóc. Hai mươi pen. Đây nón Mỹ đó kìa. Này là tủ đồng hồ, nhóc có đồng hồ. Thấy kia mấy pen, thấy kia. Ở đồ xưa đồ cũ đây nữa kìa, nhóc hết trơn kìa nha. Ở đây mấy cái tượng kìa. Tượng này bằng bột đá kìa. Gãy ngay đây nè. Cái yên ngựa ở đây nữa nè. Rồi ba cái đồ linh tinh nhóc hết kìa.